Hello, xin chào các bạn, mình là Pit TV đây và hôm nay thì mình sẽ làm cùng Mo TV nhá. Và thì cũng lâu lắm rồi thì mình cũng không có làm lại video do là nhà mình có việc bận nha các bạn. Các bạn thông cảm với mình nha, bởi vì hôm nay mình vội quá, mình không có để mặt nha, mình chỉ nói nha các bạn. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu về Kiji nha các bạn. Mo đi cậu thì nói gì mà cậu mong muốn nha. Bản cập nhật lần này thì chúng ta có Kiji, và đó cũng là con mà Pit yêu thích nhất rồi. Ok. Thì nó cũng rất là dễ rồi, thật ra là các bạn có thể thấy là mình có thể cân tận 2 đứa luôn. Mình vẫn có thể là chết bởi một đứa bởi vì đứa ấy thức tỉnh. Thì các bạn có thể thấy cái đứa áo trắng đấy, là cái đứa cầm ra luôn đấy nha. Đấy. Thì mình không thể nào mà giết chết nó. Và thì mình cũng đã chết rất là nhiều rồi. Và mình cũng đã bị chết đoạn đầu nhưng mà mình cắt bỏ với các bạn ạ. Và thì bây giờ tiếp theo sẽ là Mo nói tiếp nha các bạn. Và Mo sẽ nói về những cái combo mà khi nó thức tỉnh ra mọi người. Thì mình thấy chiêu mạnh nhất là chiêu mà đẹp nhất ấy. Thì mình thấy chiêu thứ 4, cái công trình gì đó ấy. Mình cũng không nhớ rõ tên lắm, Nhưng mà nó trong cái đoạn thức tỉnh nha mọi người. đúng rồi, thì mọi người có thể xem hết video này và đăng ký hộ mình để mình ra video mới lần nữa. Và đây này, đấy cái thằng đó thức tỉnh ấy, đây chẳng đánh được cơ. Mặc dù là mình cũng đánh được nó 2 lần xong rồi là mình cũng chết luôn đây các bạn ạ. Và thì có là video của mình vì cái đoạn này nó quá là dài, thế nên là mình cũng chỉ nói được từng này thôi nha các bạn. Và thì cũng cảm ơn các bạn đã xem video của mình nhá. Và hẹn các bạn video tiếp theo nha. Thì mỗi ngày thì mình sẽ có 15 phút để làm nhá. Nói chung là mình được nghỉ Tết rồi thì mình sẽ dành thời gian để làm 4 chiếc video mà ngày trước mình không làm nhá. Thì không biết là các bạn đã được nghỉ Tết chưa, hay là vẫn phải đi học, thì mình chúc các bạn Ăn Tết vui vẻ nhá. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.